Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là Attack on Titan Final Season đã chính thức lên sóng. Khá thú vị khi phần manga của series vẫn chưa kết thúc. Và mới đây nhà sản xuất AOT đã thông báo rằng phần này sẽ chỉ có 16 tập phim, có nghĩa là rút ngắn đi rất nhiều so với dự tính của fan hâm mộ. Ngay từ khi khởi chiếu, tập 1 của AOT Final Season đã chuyển hướng bối cảnh sang Malay, quốc gia ở phía bên kia đại dương và cũng là kẻ thù của nhân loại bên trong bức tường. Không những bối cảnh thay đổi mà phần 4 cũng bắt đầu sau khoảng thời gian 4 năm time skip, khiến chúng ta khó bắt kịp với những thay đổi từ 3 phần trước đó. Vì thế ngày hôm nay trong video này, Anime Wiki sẽ giải thích về tình hình thế giới sau 4 năm thời gian bị bỏ qua và trình bày rõ ràng hơn về sự tàn độc của đế quốc Malay, kẻ thù Eren đang nhắm đến nhé anh em. Lưu ý video sẽ tập trung giải thích những diễn biến trong anime và chỉ có một vài thông tin spoil rất nhỏ trong manga. Câu chuyện bắt đầu vào khoảng hơn 2.000 năm trước. Trên một lục địa rộng lớn tồn tại nhiều quốc gia khác nhau, nhưng họ không hề chung sống hòa bình mà thường xuyên xảy ra các trận chiến tranh giành quyền lực. Nổi bật nhất trong số đó là cuộc chiến giữa hai đất nước Eria và Malay. Thuở đó có một cô gái tên là Emi, trong một lần bị quân đội Eria chơi trò săn người trong rừng, đã vô tình nhận được một nguồn sức mạnh to lớn và bí ẩn. Nó được biết đến là Titan đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Với sức mạnh mới, Emi trở lại phục vụ Fritz và sử dụng nó để canh tác đất đai, xây cầu và tích lũy của cải cho đế chế Arians. Dưới sự chỉ huy của đức vua, Emi đã đánh bại đối thủ trực tiếp của họ, quốc gia Malay, và để thưởng cho Emi, Fritz đã lấy cô làm vợ lẽ và cho phép cô sinh con với ông ta. Họ có 3 người con, Maria, Rose và Sina. Về sau khi Emi chết đi, linh hồn cô phân ra thành 9 Titan với những sức mạnh riêng biệt. Trong đó nổi bật nhất là Titan thủy tổ nằm trong tay hoàng gia, sở hữu sức mạnh có thể tạo và điều khiển các Titan, can thiệp vào cơ thể và ý thức của người khác. Cứ thế 9 Titan dưới sự chỉ đạo của các đời vua Fritz liên tục xâm chiếm các vùng lãnh thổ và kiến lập nên đế quốc Eria. Họ chi phối cả lục địa rộng lớn, gây ra rất nhiều tai ương cho quốc gia khác. Cho đến một ngày, khi Eria đang ở trên đỉnh của Chop thì họ liên tục xảy ra các trận nội chiến để tranh giành 8 Titan còn lại. Để rồi vào năm 743, Khafrid, vị vua Eria thứ 145, cảm thấy tội lỗi vì lịch sử diệt chủng của dân tộc mình. Ông ta tin rằng thế giới sẽ tốt đẹp hơn nếu các Titan và Eria không tồn tại và coi chủng tộc mình như là tội nhân của loài người. Khafrid cũng nghĩ rằng nếu thế giới quyết định tiêu diệt người Aryan thì họ xứng đáng với điều đó. Vì thế ông ta đã âm mưu với Tiber, một gia tộc sở hữu Titan búa chiến để lật đổ Eria từ bên trong. Sau đó ông ta tập hợp hầu hết các hoàng tộc đến đảo Paradis và dựng nên 3 bức tường bằng Titan. Cuối cùng sử dụng sức mạnh thủy tổ để xóa đi hoàn toàn ký ức về lịch sử của tổ tiên, lập nên một triều đại mới, đó là triều đại đức vua của những bức tường. Bên cạnh đó, một mặt Fritz hù dọa rằng sẽ thả hàng ngàn con Titan ra để càn quét thế giới nếu họ tấn công Paradis. Mặt còn lại ông ta lập ra lời thề phản chiến, sẽ không bao giờ sử dụng sức mạnh Titan thủy tổ để phản công nếu Paradis bị tấn công. Cứ thế cuộc sống bên trong bức tường tồn tại qua hàng trăm năm mà chẳng hề biết chút gì về thế giới bên ngoài. Sau khi Eria sụp đổ, ngoại trừ thủy tổ và tiến công, Malay có được sức mạnh của 7 Titan còn lại và biến chúng thành lực lượng chiến đấu chủ đạo, liên tục gây chiến tranh và trở thành một đế quốc như Eria năm xưa. Khi Fritz thứ 145 lui vào tường thành, ông ta không mang theo toàn bộ công dân Eria. Những người còn sót lại đã ở lại Malay và đối diện với lòng căm thù sâu đậm của chúng. Họ bị Malay tách riêng trong một khu vực tồi tàn, bị tước đi mọi tự do và quyền cơ bản của công dân, bị đối xử như những con súc vật, là công cụ chiến tranh của Malay. Sở dĩ người Eria còn chưa bị Malay tuyệt diệt là vì dòng máu của họ có thể biến thành Titan, mà Malay lại rất cần Titan để bành trướng thế lực. Thế nên trải qua hàng trăm năm, Malay sử dụng Aryan để xâm lược thuộc địa mà chẳng màng đến sống chết của họ. Chúng ta có thể thấy sự tàn nhẫn của xã hội lúc đó thông qua cái chết của Faya, người em gái của Richard Jagger, khi chỉ vì muốn đi ngắm khinh khí cầu đã mãi mãi không quay trở lại. Áp bức cuộc sống chưa đủ, Malay còn đàn áp tinh thần của các Aryan rằng tổ tiên của họ là những con quỷ tàn nhẫn và ác độc, yêu cầu họ phải hy sinh hết mình cho Malay để chứng tỏ với thế giới rằng con cháu của người Eria không giống như tổ tiên của họ. Tuy nhiên đó chỉ là lời ngon ngọt dỗ dành của Malay, khi việc họ liên tục sử dụng các Aryan để càn quét chiến trường đã ngày càng gieo thêm hận thù với thế giới. Ở khung cảnh đầu tiên của Season 4, chúng ta có thể thấy rõ ràng điều đó như thế nào. Những người Aryan như bị lạc lõng hoàn toàn giữa chiến trường ác liệt. Họ một bên phải chiến đấu với Liên minh Trung Đông, một bên phải gồng mình trước sức ép của quân đội Malay. Các chỉ huy người Malay chỉ muốn hướng tới việc tiêu diệt kẻ địch, mà chẳng cần quan tâm tới sống chết của 800 binh lính Eria.
Chúng ta cũng có thể thấy sự ghê tởm của một tên lính Liên minh Trung Đông với người LDA khi được Franco cứu mạng. Thế nhưng mấy ai biết được trong suốt 100 năm qua, chính nhờ bóc lột trên sự cống hiến hết lòng ấy của người LDA mà Malay đã trở thành cường quốc về quân sự. Trong các trận chiến, Malay khai thác LDA bằng cách cho họ chiến đấu kết hợp Titan với các vũ khí hiện đại trên chiến trường. Trong một số trường hợp, chúng có thể thả các Titan thuần chủng từ trên trời để đột nhập căn cứ kẻ địch, bất chấp việc những Titan đó thực chất là con người. Hàng trăm năm như vậy, người LDA và Titan khiến Malay dần trở thành kẻ độc bá trong lục địa rộng lớn và dễ dàng đàn áp các quốc gia không có Titan. Một điểm rất đáng chú ý nữa trong cách khai thác người LDA của Malay, đó là họ thậm chí mang cả những đứa trẻ ra chiến trường. Chúng được gọi là những chiến binh Malay tiềm năng, đã được lựa chọn kỹ càng từ khi còn nhỏ, được huấn luyện và chất lọc kiểm tra đến số lượng nhất định, và người nào xứng đáng sẽ được chọn để thừa kế các Titan Shifters. Như chúng ta đã được biết ở Season 3, thì những ai trở thành Titan Shifters sẽ bị ảnh hưởng bởi lời nguyền của Amy và chết trong 13 năm. Thế nhưng Malay liên tục huấn luyện và đào tạo những đứa trẻ LDA tiềm năng để duy trì sức mạnh cho chúng. Những đứa trẻ này từ rất nhỏ đã được tuyên truyền rằng tổ tiên của họ là những con quỷ gây ra rất nhiều tai ương cho các chủng tộc khác, và họ cũng tin rằng những người Aliens trên hòn đảo Paradis là những con quỷ thuần túy, kẻ đã chạy trốn và bắt những người ở lại phải chịu mọi tội lỗi thay, và chỉ có cống hiến bản thân cho Malay là cách duy nhất để chuộc lại những lỗi lầm trong quá khứ. Trong hồi ức của nhóm Renner trước khi đến Paradis, chúng ta có thể thấy Annie đã nhận ra ý đồ đằng sau những lời tuyên truyền đó của Malay, nhưng những người khác như Renner, Beto hay Gabi thì lại hết lòng hết dạ và luôn cho rằng những chiến binh được chọn là người xứng đáng được cống hiến tính mạng cho Malay. Chưa dừng lại ở đó, Malay còn ban cho những Alien trung thành với họ một danh hiệu được gọi là chiến binh Malay, cho phép họ và gia đình mình tránh được những ngược đãi và phân biệt đối xử của chính quyền Malay. Thế nhưng trong thực tế thì họ sẽ không bao giờ có sự ngang bằng với người Malay. Trong khi một vài chiến binh được chọn tin tưởng tuyệt đối vào danh hiệu chiến binh danh dự của Malay, thì một số người như Zeke chỉ coi đó như một trò hề. Trong trận chiến tại Fort Slaga, 4 trên 7 con Titan mà Malay từng sở hữu đã xuất trận. Có một con Titan sở hữu bộ hàm chắc khỏe và tốc độ nhanh nhạy nên đã lập được không ít chiến công trong cuộc tập kích này, đó chính là Titan Ham. Đây là sức mạnh giống với Titan Shifter đã được điều khiển bởi Irmi trong khóa huấn luyện 104, nhưng hiện tại nó đang được sở hữu bởi Porco Galliard. Anh ta là em trai của Marshall Galliard, người đã sở hữu Titan Ham trước khi bị Irmi ăn thịt 9 năm về trước. Khác với Irmi, Titan Ham do Porco sở hữu có sức mạnh đáng kinh ngạc, thậm chí nó còn vượt trội hơn so với các Titan Shifter khi kết hợp hài hòa giữa tốc độ và sức mạnh. Ngoài Ham thì ngựa cũng đã được lộ diện danh tính. Nó hiện thuộc sở hữu của Peck, một chiến lược gia EDA tài giỏi và xinh đẹp. Dù không thể chiến đấu thượng cẳng tay hạ cẳng chân như các shifter khác, nhưng Titan ngựa sở hữu tốc độ cực nhanh và độ bền vượt trội, có thể giữ hình dạng Titan trong vài tháng, rất thích hợp với các trận chiến dài hơi và tiếp tế cho các chiến trường. Ngoài ra thì thiết giáp và Titan thú cũng xuất trận để mang đến chiến thắng cho Malay. Nhưng đối với những người đứng đầu thì đó chẳng khác gì một thất bại của cường quốc này. Trong chiến dịch đoạt lại Titan thủy tổ 4 năm về trước, không những không chiếm được thủy tổ mà Malay còn để mất nữ hình và đại hình. Điều đó đã khiến sức mạnh của quốc gia này suy yếu và là cơ hội để lực lượng Liên minh Trung Đông tấn công Malay. Chưa hết, cuộc chiến tranh suốt 4 năm đem đến cho Malay nhiều thiệt hại, trong khi những quốc gia khác thì lại tập trung phát triển các vũ khí hiện đại để đối phó với Titan. Chúng ta đã thấy trong trận chiến tại cứ điểm Slava, Liên minh Trung Đông đã sử dụng những vũ khí hiện đại đủ để hạ cả những Titan Shifter, hay chỉ cần lĩnh một phát đạn thôi, thiết giáp của Rainer đã tổn thương vô cùng nặng nề. Vì thế chắc chắn rằng không lâu nữa, sức mạnh Titan của Malay sẽ trở nên vô dụng. Nếu quân địch có thể thả bom từ trên trời xuống, thì Titan của Malay lúc đó chỉ biết đứng ngắm những vì sao rơi mà thôi. Trước tình hình đó, theo ý kiến của Cheke, Malay nên một lần nữa tái chiếm Paradis để chiếm Titan thủy tổ và đặt lại nữ hình cùng đại hình. Điều đó có thể vừa giúp quốc gia này có thời gian để phát triển vũ khí hiện đại, vừa giúp họ củng cố thêm sức mạnh Titan. Nhắc đến Zeke thì trong suốt 4 năm time skip, anh ta đã gặp gỡ và trao đổi về kế hoạch triệt soạn toàn bộ EDA với Eren, và đề xuất lần này của anh ta với chính quyền Malay chính là một trong những bước đi để hiện thực hóa mục tiêu đó. Thế nhưng tái chiếm Paradis là một bài toán khó với Malay hiện giờ, khi mà trong suốt 4 năm qua, quốc gia này đã gửi tổng cộng 32 tàu chiến đến đảo Thiên Đường, nhưng không một binh sĩ nào quay trở về. Những người trên đảo đang thực sự bảo vệ chính họ một cách nghiêm túc. Lần này sẽ không như lần trước, khi mà toàn bộ nhân loại bên trong bức tường đã biết đến sự hiện diện của thế giới. Trong time skip, Eren cùng Armin đã hiểu rõ thêm về sức mạnh Titan của mình, và họ cũng đã có thêm một đồng minh mới, chính là quốc gia Hijuru. Đó chính là dấu hiệu của một trận đại chiến thay đổi hoàn toàn thế giới đang chuẩn bị bùng nổ.
Và vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu rõ ràng những thông tin cần biết về Marley, về sự tàn bạo của chúng và giải thích những thông tin nhất định liên quan đến time skip trong Attack on Titan. Hãy nêu ra cảm nghĩ của mình ở video này. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.